Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Việt Nam mình có rất là nhiều loại chả, tùy vùng miền và những nguyên liệu mình cho vào để ra được những loại chả khác nhau. Thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món chả cớm. Chả cớm thì cũng làm từ thịt heo và mình thêm cớm vào tạo nên cái vị rất là đặc trưng. Cách làm chả này cũng không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món chả cớm với Diễm nha. Mình đi pha cái nguyên liệu ướp thịt trước thì Diễm có 5g đường cát, 2g muối, 4g bột nêm gà, nếu mà mình không có thì mình dùng bột nêm thường cũng được. 1/2 muỗng cà phê bột nổi là 2g, cái này là tùy mình nha, nếu mình không cho thì cái chả của mình nó ít dai giòn hơn tí xíu. Tiếp theo Diễm cho vào 7g tinh bột khoai tây, nếu mà mình không có thì mình sử dụng tinh bột bắp hoặc là tinh bột năng, nhưng mà Diễm thấy tinh bột khoai tây là ngon nhất tại vì nó làm cho cái chả mình nó khô ráo. Diễm cho vào 50g nước thật là lạnh nha, thì nó khoảng 3 muỗng canh đầy. Nếu mình không có nước lạnh thì mình để nước vào trong tủ lạnh hoặc pha nước đá cũng được. 20g nước mắm là 1 muỗng canh đầy, mình nên dùng nước mắm ngon thì cái chả của mình nó mới ngon. Và cuối cùng là 15g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mình sẽ khuấy cho cái hỗn hợp này nó tan thật là đều với nhau. Nếu mà mình chưa làm liền thì mình cất vào trong tủ lạnh giữ cho cái hỗn hợp nó được lạnh. Về thịt thì Diễm sẽ sử dụng thịt heo xay và để cho cái chả mình nó ngon hơn nữa mình sẽ dùng mỡ. Về thịt heo xay thì cái thịt heo này của Diễm là không có muối với nước. Những bạn ở Na Uy thì mình lưu ý và cái lượng mỡ của nó là 9%. Nếu mà mình dùng thịt nguyên miếng thì mình dùng thịt nạc vai hoặc là thịt nạc mông, mình lóc bỏ hết phần gân rồi sau đó mình cũng bằm hoặc là mình xay nhuyễn ra như vậy. Về mỡ thì Diễm có 80g, nếu mà mình không thích ăn mỡ nhiều thì mình thay bằng cái phần thịt heo xay, nhưng mà cái chả cớm này có mỡ nó mới béo và nó thơm. Mình cất mỡ này vào trong tủ lạnh nha. Thịt Diễm sẽ dùng một cái túi ni lông, cái túi này Diễm dùng là để tủ đông đá được nha, có cái dung tích là 6 lít. Cho thịt vào rồi thì mình khuấy cái hỗn hợp nước ướp lên đều và mình cũng cho vào thịt luôn. Mình sẽ bóp và trộn cho cái thịt này thật là đều trong vòng khoảng 30 giây thôi nha, đừng có trộn quá lâu. Khi mà mình nhìn thấy không còn cái nước ướp nữa, thịt nó đã đều hết như vậy là được. Thì mình sẽ dàn cái thịt mỏng ra, cái độ dày là 1cm khoảng cỡ đó như vậy thì giúp cho mình tiết kiệm thời gian để trong tủ đông đá hơn, thịt nó sẽ mau đông. Thời gian cất thịt trong tủ đông đá là 2 tiếng, mình cũng có thể cất lâu hơn, nhưng mà Diễm thấy cái thịt nó đông cứng quá thì cái lúc mà mình xay khó hơn, làm cái máy mình nó dễ bị nóng. Sau 2 tiếng mình đi xay thịt thì Diễm dùng cái cối xay có cái lưỡi dao này. Đầu tiên mình lấy mỡ trong tủ lạnh ra, mình xay cái mỡ trước. Thì mỡ này xay rất là dễ, mình cứ cho vào máy và mình bật cái tốc độ cao nhất mình xay khoảng 30 giây cho tới khi mà mình thấy cái mỡ nó nhuyễn. Nếu mà nó đóng trên cái thành như vậy thì mình quết xuống nha. Mình cũng đừng có nên xay lâu quá làm cái mỡ nó nóng thì làm giảm cái độ giòn dai của chả. Đó, Diễm xay như thế này thì Diễm thấy được nè, Diễm xay 30 giây Sau đó mình sẽ lấy cái phần thịt ở trong tủ đông đá ra. Thì thịt mình lấy ra mình thấy nó đông đá nhưng mà nó vẫn có một cái độ dẻo như vậy thì mình xay nó dễ. Đó, mình bẻ ra thành từng cái miếng nhỏ đó, rồi mình cho vào trong cái cối xay, giúp cho cái máy của mình nó xay được dễ dàng hơn. Cái máy xay này của Diễm thì Diễm thấy xay cái lượng thịt này nó rất là vừa đủ. Khi mà thịt còn đông đá đó thì lúc mà mình bật cái máy lên mình luôn để cái tốc độ thấp nhất nha, và mình xay khoảng từ 15 cho tối đa là 30 giây thôi. Nếu mà mình thấy thịt nó bị dồn lên trên thì mình cứ ngừng, mình trộn xuống, mình giúp cái máy tí xíu, tại vì cái thời gian đầu này, cái thời gian xay Diễm thấy không có chính xác được, nhưng mà lưu ý là tối đa không được 30 giây, tại lâu quá dễ làm cho cái máy của mình nó bị nóng rồi nó cháy đó. Thì Diễm cứ xay khoảng cỡ 10-15 giây đó rồi Diễm tắt, rồi Diễm lại trộn thịt. Lúc trộn và bắt đầu mình thấy thịt nó đã hơi mềm và nó quyện lại thành khối như vậy nè, thì mình sẽ xay ở cái tốc độ cao cũng từ 15 cho tới 30 giây luôn. Đây là thịt mà Diễm xay tổng cộng là 1,5 phút, tức là trong khoảng thời gian nó cũng có lúc mà mình ngưng mình nghỉ để mình trộn thịt
Thì nếu mà bây giờ mình muốn, mình vẫn có thể cho cớm vào và mình xay thêm 30 giây nữa ở tốc độ cao cũng được. Nhưng mà Diễm thích cho cái thịt của mình nó nhuyễn hơn nữa đó, thì bây giờ Diễm xay tiếp ở cái tốc độ cao thêm 30 giây nữa. Như vậy thì nó bắt đầu thịt nó giống như nó nhuyễn mịn thành giò sống luôn á, nó rất là dẻo. Thịt xay gần đạt á là mình nhìn á, nó bám ở dưới cái thành của cái cối xay như vậy và nó chuyển sang cái màu hồng nhạt á. Và mình luôn kiểm tra thịt á, sờ tay thử thịt nó còn thiệt là lạnh á thì mình mới xay tiếp, còn không á thì mình ngưng và mình cất vào trong tủ đông đá tí xíu. Đó, Diễm xay xong thì nó nhuyễn và nó dẻo như vậy, tổng cộng thời gian là khoảng 3 phút. Cớm để cho vào chả thì mình sử dụng cớm màu xanh ha, và Diễm có 50g. Ở ngoài Bắc á, thì bây giờ đang là mùa cớm tươi á, mình cho vào rất là ngon. Cớm khô này á, thì Diễm thấy có nhiều cách chỉ là mình phải ngâm vào nước trước, nhưng mà Diễm nghĩ không nên, tại vì mình cho vào nước á, cái cớm nó bị dính lại, nó cho vào chả nó không có tơi ra, nhìn nó không có đẹp. Thì Diễm cho cái cớm khô này vào trong cái hỗn hợp thịt mình đã xay luôn. Rồi mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê tiêu trắng nha, cho tiêu trắng giúp cho cái chả của mình nhìn nó đẹp hơn. Và mình bật máy lên để ở cái tốc độ cao nhất, mình xay trong vòng 30 giây nha, không có nên xay nhiều nữa. Sau 30 giây ấy, thì thịt của mình nó đã đạt, lúc mà mình múc lên mình thấy nó rất là dẻo ha, mịn nè. Nếu mà mình thấy nó bóng dầu và giống như nó không có dính vào cái muỗng nữa thì cái thịt của mình nó đã bị nóng, như vậy mình làm chả nó bở, nó không có dai. Mình sẽ đi hấp chả trước, thì Diễm có lá chuối nè, nếu mà mình có lá sen mình lót nó càng ngon, còn không có nữa thì mình dùng giấy nướng bánh. Lấy một cái tô nước lạnh á, để bây giờ mình vo viên chả cho nó dễ, thì đeo bao tay vào ha, nếu không có bao tay thì mình dùng tay thường mình rửa cho sạch. Thấm nước đều hết 2 bàn tay và mình bóc thịt ra. Thì mỗi viên thịt á, Diễm làm là 50g nha. Nếu mà mình thấy nó dính á, thì mình cứ thấm nước vào tay. Rồi mình cứ xe cho cái viên thịt nó tròn, như vậy thì lúc mà mình hấp lên nó đẹp hơn. Sau khi xe tròn rồi thì mình cho cái viên thịt vào trong cái xửng hấp, nhúng tay vào nước lạnh á, và mình ấn cho thịt nó dẹp, chỉnh lại cho nó ngay ngắn. Vậy là mình xong. Với lượng thịt này thì Diễm làm được 12 miếng á, mỗi miếng là 50g. Bây giờ mình mang chả mình đi hấp. Nước thật là sôi á, mình mới cho cái xửng chả vào. Và khi cho vào á, thì mình hạ xuống cái lửa trung bình nha. Và mình hấp trong vòng 7 phút á, thì cái miếng chả của mình nó chín. Nhưng mà mình lưu ý là cũng tùy cái nồi hấp của mình á. Vì vậy mình sẽ mở ra mình kiểm tra rất là dễ. Mình ấn thử, mình thấy cái viên chả của mình nó rất là chắc ha, nó không còn mềm là chả chín. Lấy ra thì mình nhúng vào trong nước lạnh nha. Như vậy giúp cho cái miếng chả của mình nó không có bị đen. Mình sẽ ngâm trong nước lạnh 5 phút. Sau 5 phút á, thì mình vớt ra, tại vì mình cho cớm khô á, vì vậy á, bây giờ nếu mà mình ăn liền cũng được, nhưng mà miếng cớm của mình nó chưa có nở đó thì nó sẽ bị cứng. Mình để cho chả nó nghỉ từ 4 đến 6 tiếng ở nhiệt độ phòng. Sau 6 tiếng á, thì cái miếng chả của mình nhìn kỹ mình thấy cớm nó đã nở ra, và lúc này mình ăn á, cớm nó rất là dẻo mềm, nó không còn bị cứng nữa. Thì mình sẽ mang đi chiên. Nếu mà mình không thích chiên liền á, thì mình cứ bảo quản trong tủ lạnh, khi nào ăn thì mình sẽ chiên. Chiên chả thì mình sẽ chiên ở cái lửa nhỏ, không có cần nhiều dầu lắm, và thời gian là khoảng 5 phút á. Khi chiên á, thì mình cứ trở cho nó thật là đều mặt để chả nó vàng đều. Chả này á, Diễm thấy ngon nhất á, là mình chiên xong khoảng cỡ 5 phút là mình ăn. Vì vậy á, mình ăn lúc nào mình chiên lúc đó ha. Mình cũng có thể cất chả đã hấp rồi á, trong tủ đông đá. Khi ăn á, thì mình lấy ra cho tan mềm rồi mình chiên. Vậy là mình đã hoàn thành xong món chả cớm rồi. Để Diễm cầm thử miếng chả lên. Mình cầm mình thấy nó rất là mềm và nó có một cái độ dai, thơm lắm. Chả cớm này á, mình có thể ăn chung với lại bún đậu mắm tôm, hoặc là mình chỉ cần chấm tí xíu nước mắm thôi, ăn chung với cơm trắng cũng rất là ngon. Chả đạt á, là mình thấy miếng chả nó vàng đều, có một cái độ dai giòn và rất là thơm. Khi ăn á, trúng miếng cớm dẻo dẻo, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món chả cớm. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.